Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Nói chung thì mấy cái video trước đầu này kia thì cũng có rất nhiều anh em mà kêu em làm về mấy cái điều mà mấy cái cách mà cơ bản dành cho mấy anh em mà mới chơi nuôi cá lóc đó anh em. Thì hôm nay thì em sẽ hướng dẫn sơ lại một lượt về cách nuôi rồi phong nền, với lại là mấy cái vấn đề mà sạn gớm hay này kia, hay là bao lâu thì con cá nó phát triển là lên màu, rồi bao lâu thì nó được ổn định rồi này kia anh em. Thì trong cái video này á thì em sẽ hướng dẫn cho anh em luôn nha. Đó thì nói chung cảm ơn tất cả mọi người trong thời gian vừa qua đã theo dõi cái kênh của em và đã cho em nhiều cái góp ý rồi này kia, thì cũng cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều luôn nha. Đó thì cũng cảm ơn mọi người đã đồng hành với em thời gian vừa qua nha. Và sắp tới thì bây giờ cái kênh nó cũng gần được bật kiếm tiền rồi anh em, nên là cũng rất mong được mọi người ủng hộ lâu dài hơn nữa nha mọi người. Đó, cùng em trên cái con đường YouTube này nha. Đó thì cái việc đầu tiên mà khi anh em đầu nuôi cá rồi á là mấy cái vấn đề cơ bản nha anh em. Đó thì hôm nay em sẽ hướng dẫn lại mấy cái vấn đề cơ bản đó. Thì cái vấn đề đầu tiên khi mà anh em mua cá đồ này kia thì ít nhất là anh em phải xử lý nước giúp em á, là một tuần đầu. Đó anh em ngâm, anh em set up hồ đồ này kia cái kiểu á, thì anh em phải ngâm nước trong cái hồ á là một tuần, đó 5 ngày hoặc là một tuần. Rồi anh em cho mở cái máy oxy nó chạy giống như vậy nè anh em. Đó cái máy bơm nước á, anh em cho nó chạy giúp em như vậy thì đảm bảo với khi anh em á là cá nó về á thì nó sẽ ok hơn nha. Đó với lại là dạng như nguồn nước đồ này kia nó đảm bảo nó ok hết về pH hay là mấy cái nhiệt độ trong hồ á. Đó thì cá về anh em chỉ cần là ngâm bỏ vô trong hồ rồi tầm là 30 phút đến 40 phút đồ này kia thì anh em thả cá ra thì đảm bảo cá nó bơi lội tung tăng, nó khỏe bình thường hết anh em. Đó còn anh em mà dạng như không có trữ nước sẵn đồ này kia thì nó hay gặp cái trường hợp là nó nằm đáy, nó stress rồi núp góc đồ này kia. Đó với lại là cá mới về đồ này kia, anh em được thì anh em có thể là chơi cái phông trắng để giúp cho con cá nó ổn định về phần màu nè, và nó ổn định hơn về việc nó giảm stress đồ này kia nữa nè. Với lại là trong hồ của anh em á thì anh em nhớ là lưu ý giúp em là cá mới anh em thì anh em nên là đừng có set up cái gì mấy cái phụ kiện đồ ba la các thứ trong hồ để cho cá nó có mấy cái chỗ núp anh em. Đó thì anh em dẹp hết thì lúc đó cá mình sẽ được vấn đề ok, nó nhanh dạng đồ này kia và dễ hơn nha. Đó còn về cái nền, đó khi mà anh em đi nền á thì anh em cũng có thể chọn là cái nền sạn gốm ceramic, đó hoặc là cái nền cát canet, hoặc là cái nền cát sỏi đen á mấy không. Đó thì cũng được. Đó nhưng mà theo em á thì nếu mà anh em chơi về cái sạn gốm ceramic á thì anh em nên chọn về giúp em á là mấy cái size của cái viên sạn gốm đó, thì anh em chọn cái size nhỏ nhất giúp em nha, để vì khi cá mà nó có bị ngứa mình hay nó cạy vô nền đồ này kia thì nó cũng đỡ trường hợp đó nó bị xước trên người, nó gây ra nhiều vấn đề bệnh đồ này kia anh em. Đó thì anh em cũng nhớ lưu ý giúp em nha. Đó còn nếu mà về chơi mấy cái nền đen hay là nền cát đồ này kia cũng vậy anh em. Nếu mà nền cát thì theo em thì nó sẽ ok, nó hiệu quả hơn nha. Tại vì khi mà cá nó đi phân đồ này kia ra anh em thì cái lớp mà phân cặn rồi kia của cá thì nó sẽ nằm ở trên cái mặt cát. Đó thì nó sẽ khi mà mình vệ sinh hay mình hút đồ này kia thì nó cũng sẽ dễ dàng hơn so với cái nền sạn gốm nha. Thì sạn gốm khi mà cá nó bơi anh em thì cái nó sẽ quẩy cái mình nó xuống cái nền sạn gốm á, thì cái phân cặn đầu kia nó sẽ lắng xuống dưới, thì lâu ngày nó sẽ thành một cái mầm bệnh gì đó cho cái nguồn nước của mình. Đó rồi nó sẽ tấn công vô con cá của anh em nữa nha. Đó ok nha. Thì bây giờ á, thì mấy cái vấn đề cơ bản đó thì cũng ok rồi. Với lại cái nhiệt độ á, cái nhiệt độ mà ở ngoài anh em nuôi ngoài trời với lại trong nhà rồi này kia thì nhiều khi nó thay đổi rồi này kia, với lại vô mùa lạnh đó anh em thì được á, thì cái hồ trong nhà rồi này kia của anh em giống như em nè, thì em sẽ cắm kèm cho nó cái cây sưởi để cho nó được ổn định nhiệt độ trong hồ rồi này kia, thì cá lúc đó nó sẽ được ok hơn nha. Đó về mấy con cá lóc vảy rồng nha anh em. Đó còn về lóc lạnh thì anh em cứ vô tư, vô mùa lạnh thì cá nó cực kỳ thích luôn anh em. Nếu mà được thì anh em cứ chăm giúp em cái OPO chiên cá lóc vô trong hồ. Nếu mà anh em đang nuôi về mấy con lóc lạnh cứ chăm vô là ok. Ở một tuần anh em chăm 2 lần thì nó sẽ tăng cái sức đề kháng này, giảm stress nè, phòng bệnh đồ này kia cho con cá nữa. Thì theo em là cái chai OPO nó cực kỳ hiệu quả luôn anh em. Đó rồi bây giờ thì em sẽ trả lời một số câu hỏi của anh em nha. Đó ok nha. Đó thì cái câu hỏi đầu tiên là cũng giống như là cái câu hỏi mà em vừa trả lời luôn đó mọi người. Thì nuôi cá ngoài trời thì có những yếu tố gì để giúp cho con cá nó được phát triển đồ này kia ok á. Thì nếu mà như về vấn đề đó thì đầu tiên anh em là khi mà anh em phơm cá ngoài trời á thì anh em nên tìm cái chỗ nào không quá nắng, với lại là ánh nắng nó không có trực tiếp vô trong cái hồ của anh em, thì lúc đó cá anh em nó được khỏe đồ này kia nó ok nha. Đó mình phơm ngoài trời chủ yếu là nếu được á
thì anh em cứ lấy giúp em á là cái ánh nắng buổi sáng trực tiếp là ok, còn buổi trưa hay buổi chiều gì nó không có cần thiết đâu anh em, tại vì nó hay làm cái nguồn nước của mình nó bị nóng anh em, thì lúc đó nó sẽ cực kỳ gây hại cho bé cá của mình luôn đó. Rồi nếu mà giống như cái vấn đề mà hồi nãy em vừa nói về nhiệt độ hay này kia, nếu mà nó có thay đổi rồi này kia thì vô mưa hay này kia thì anh em, ví dụ như bữa tối nay nó mưa đúng không, thì sáng hôm sau thì anh em được thì anh em cứ chăm cái OBO chiên cá lóc vô trong hồ để giúp cho con cá mình nó được tăng cái sức đề kháng, và nó nhiều khi nó này kia anh em thì cá nó được ok hơn nha. Đó thì tiếp tới câu hỏi thứ hai nha anh em. Đó thì nuôi cá trong bao lâu thì con cá nó phát triển về phần màu, thì nếu mà về mấy cái con cá lóc vảy rồng anh em, thì chẳng hạn như con red hay con yellow đồ này kia thì cỡ tầm size 15 trở lên. Đó theo em nha, theo mấy cái kinh nghiệm mà em mà nuôi cá đồ này kia thì tầm size 15 trở lên thì cá nó mới bắt đầu nó ra được màu mè đồ này kia anh em. Còn về viền vẫy thì cứ tầm size 10 trở lên thì anh em cứ chơi kẹp cám vô, tại vì tầm size đó thì anh em phơm nó anh em. Đó anh em cho nó ăn kèm cám giống như cám Black Demon mà hôm bữa em có làm cái clip cho anh em á, thì cứ tầm size 10 trở lên là anh em cho kẹp cám, thì lúc đó cái khả năng mà nó lên được viền đồ này kia thì nó ok rồi. Đó còn về màu thì cứ tầm size 15 trở lên. Còn nếu mà anh em muốn sớm đồ này kia, khi mà con cá nó bắt đầu nó ra viền ở size bao nhiêu thì tùy vào cái chế độ con cá của anh em nữa. Đó thì anh em cứ cho nó ăn kẹp cám hỗ trợ lên viền vẫy, rồi sau anh em kèm theo á là cái thức ăn hỗ trợ màu để giúp cho con cá nó được phát triển nó toàn diện hơn nha anh em. Đó thì nhưng mà nếu mà chế độ anh em nuôi bình thường nha, đó là cái chế độ bình thường mà anh em nuôi mà không có kẹp cám thì ít nhất là cũng phải tầm 15 đến 20 đồ này kia thì cá nó mới bắt đầu nó ra được màu rồi, lên màu đồ này kia anh em. Đó rồi thì bây giờ em sẽ đọc tiếp cái câu hỏi thứ hai luôn nha anh em. Nếu mà như vậy thì nuôi cá trong bao lâu thì con cá nó sẽ đỏ anh em. Đó nếu mà cá mà muốn mắt đỏ anh em thì ít nhất là cá nó cũng phải tầm là size 20 mấy trở lên, nó tầm size 23 24 25 gì đó thì cá nó mới bắt đầu nó đỏ. Còn nếu mà anh em cũng giống như là cái câu hỏi vừa rồi em trả lời luôn á, thì nếu mà muốn mắt đỏ thì anh em có thể là kèm theo thức ăn hỗ trợ sắc tố đỏ cũng ok nữa anh em. Nhưng mà dạng như cá mà anh em cho nó ăn hỗ trợ màu thì anh em phải cho nó ăn xen kẽ với cám đồ này kia nha, để cho nó được phát triển nó tối ưu hơn nha anh em. Chứ anh em cho nó ăn bữa sáng mà màu cỡ chiều đó là cám đồ này kia thì nó hư hết luôn nha anh em. Nó khoảng cái thức ăn đồ về cám nó làm mất hết mấy cái thành phần đó, tại vì về sắc tố màu á thì nó sẽ trội hơn so với lại cái thức ăn mà hỗ trợ lên viền vẫy cho con cá của mình nha anh em. Nên là anh em có chơi cá thì anh em cũng nhớ lưu ý giúp em nè. Chẳng hạn như là bữa nay anh em cho nó ăn kẹp theo là cám Black Demon, thì hôm sau á, anh em có thể cho nó ăn kèm theo ngồi tươi đó. Rồi xong bữa tới anh em cho nó ăn á, là cám, rồi xong quẹo lại thức ăn hỗ trợ màu, là hay gì 4 bữa anh em mới cho nó ăn hỗ trợ màu một lần. Đó thì như vậy là theo em nó sẽ hợp lý rồi. Cái chế độ ăn của em hay cho mấy bé cá của em ăn đó mọi người. Đó thì như vậy là ok rồi. Tiếp tới câu hỏi thứ hai luôn nha mọi người. Thì cá nằm đáy thì do đâu anh, và cách khắc phục như thế nào? Nếu mà cá nằm đáy rồi này kia thì là do cái nguồn nước, giống như cái đầu video em đã hướng dẫn cho anh em á, là do cái nguồn nước của anh em chưa xử lý tới anh em, với lại cá khi về rồi này kia anh em ngâm và anh em xử lý nó chưa được ok hết á, với lại nhiệt độ rồi mấy cái pH trong hồ rồi mấy cái vi sinh đồ này kia nó chưa được ổn định, thì cá mình nó về nó hay bị gặp trường hợp đó. Nếu mà nó không hẹo là may rồi anh em. Bây giờ nó nằm đáy thì anh em cứ để nó đi, đừng cho nó ăn gì hết. Đó rồi xong á, nếu mà cá anh em thấy nó ổn định đồ này kia rồi, nhưng mà cá mới về đồ này kia thì anh em nhớ tắt đèn giúp em nha. Đó rồi kèm theo không trắng. Rồi khi mà anh em thấy cá tầm 2-3 bữa đồ này kia mà nó không có chịu ok đồ này kia, nó không có chịu bơi đồ này kia, thì anh em cứ bỏ mấy con cá bảy màu vô giúp em. Để khi mà nó nằm đá như vậy anh em thì nó đói, nó sẽ tự nó săn mấy con cá bảy màu đó thì nó sẽ được ok hơn. Rồi từ từ nó ăn hết mấy con cá bảy màu đó thì anh em lấy cái cây nhíp á, anh em gắp con sâu con dế gì đó, anh em tương tác với nó. Rồi khi cho nó ăn á, ở giai đoạn đầu thì cá lúc nào nó chỉ nhìn cái cục mồi của anh em thôi. Đó anh em tương tác xong rồi anh em thả nó vô, xong qua mấy buổi sau anh em tương tác thì từ từ cá nó sẽ bò ra và nó chịu tương tác với anh em, thì cái giai đoạn đó nó sẽ cực kỳ ok luôn. Đó thì bây giờ thì em sẽ tiếp cái câu hỏi tiếp theo luôn nha mọi người. Từ từ để em kiếm câu hỏi nào nó hợp lý nha. Cá bị nấm thì xử lý như nào vậy anh? Nếu mà cá cũng bị nấm á, thì anh em được á, thì anh em có thể là hạ cái mực nước hấp xuống giúp em, rồi anh em bỏ một xíu muối hột đó, rồi anh em nếu mà được ok á, thì anh em cắm thêm cho em là cái cây sưởi, anh em để tầm cái nhiệt độ là tầm 30 đến 32 độ nha. Nó sẽ là tầm 2-3 bữa hoặc 3-4 bữa gì ăn cá nó từ từ nó sẽ khỏe. Đó, anh em cắm cây sưởi vô là ok. Còn nếu mà anh em muốn ok hơn nữa thì anh em có thể bỏ cái lá bàn nha. Anh em lấy cái lá bàn xong anh em cắt mấy cái gân với mấy cái cuốn rồi á,
anh em cắt ra hết xong rồi anh em dò cái lá bàn khô á nha anh em, dò xong rồi anh em bỏ vô trong cái hồ đó, từ từ nó ra mấy cái chất lá bàn thì cá nó sẽ được ok hơn. Tiếp tới vấn đề thứ hai luôn nha anh em, đó thì nuôi cá ngoài trời là sao em chưa hiểu lắm anh ơi. Nếu mà nuôi cá ngoài trời đồ này kia, phơm cá ngoài trời á anh em, thì dạng như là anh em không phải là nuôi cá mà anh em lấy ánh nắng trực tiếp của ngoài trời đó, chủ yếu là anh em tìm cái chỗ mà nó có ánh nắng buổi sáng chiếu vô là ok nè. Còn nếu mà về cái mấy cái chỗ mà anh em lựa thì anh em thấy giúp em á là chẳng hạn như là mấy cái máy hiên đồ anh em, đó mấy cái máy hiên đồ á thì buổi sáng nó có ánh nắng, rồi buổi trưa á, thì cái máy hiên nó có máy tôn hay là máy che gì đó nó che là ok rồi đó. Chủ yếu là anh em lấy cái ánh nắng chiếu vô trong hồ nha anh em, chứ không phải là anh em lấy cái ánh nắng trực tiếp trong hồ nha. Thì cái ánh nắng chiếu vô trong hồ này kia thì nó sẽ làm đỡ làm cho con cá mình nó bị vấn đề là nóng nước rồi này kia, thì nó cũng dễ với vấn đề bị bệnh rồi này kia. Thì anh em tìm cái chỗ nó hợp lý giống như em vừa nói nha. Ok nha mọi người, thì hồi nãy giờ thì em cũng có tư vấn cho anh em một số cách đồ này kia đơn giản về cho anh em mới nuôi cá, tập nuôi cá rồi này kia, những mấy vấn đề cơ bản anh em. Thì rất mong được anh em ủng hộ em, và được thì anh em cho em xin một like nè, và một lượt đăng ký nè đó, và một lượt chia sẻ luôn nha mọi người, để cho càng ngày cái kênh của em nó càng ngày càng phát triển hơn nữa. Thì em cảm ơn tất cả mọi người nha. Thì nói chung thì em đọc sơ mấy câu hỏi đó thì chừa lại mấy câu hỏi để dành cho mấy clip sau. Nói chung mấy cái câu hỏi này thì nó cũng chung chung lắm, nên là được thì em sẽ làm cho mọi người tiếp theo một cái video sau nữa. Em lựa ra mấy cái câu hỏi mà nó chất lượng hơn mọi người, thì em sẽ lên cái clip cho anh em xem nha. Ok nha anh em.